Xin chào, cảm ơn các bạn quay lại với Phương Kitchen. Bánh rán đường hot dog là một món ăn đường phố rất là nổi tiếng. Nếu các bạn đi du lịch qua Hàn Quốc thì chắc chắn sẽ phải thử món này. Phương tham khảo thấy rằng đa số tất cả những cái hướng dẫn trên YouTube thì dùng 100% bột làm bánh mì bread flour. Nhưng mà thực ra để đạt được cái độ giòn bên ngoài, bên trong vẫn xốp mềm, khi nguội bánh không bị cứng thì cần có kết hợp rất là nhiều loại bột. Đặc biệt là có một số vùng ở Hàn Quốc sẽ dùng cái món bánh này và sử dụng thêm cái nước rượu nếp lên men, rất là thơm. Cái thời Phương sống 2 năm ở Hàn Quốc, mình đã ăn cái món này khá là nhiều lần nên mình rất là tự tin khi mà Phương mày mò thử nghiệm và tìm ra cái công thức ngày hôm nay để chia sẻ đến các bạn. Bây giờ mình bắt tay vào làm nha. Như hồi nãy Phương nói, món bánh này cần có makgeolli, là một dạng nước rượu nếp lên men của người Hàn Quốc. Nếu các bạn sống ở Hàn Quốc có thể kiếm mua được cái loại tươi, tức là sen makgeolli, là cái loại mà nó chưa có lên men, cái độ cồn không quá cao. Còn khi mà nó được xuất khẩu sang nước ngoài thì nó không phải là rượu tươi nữa, thì các bạn phải làm cái phương pháp này. Phương đã uống khoảng chừng hơn nửa chai và còn phần nữa mình để cho nó lắng trong. Cái phần nước trong bên trên mình sẽ đổ ra, một là uống hoặc là đổ đi. Để dùng làm bánh, Phương cần có 50g cái phần rượu nếp đục ở bên dưới cái phần này nè các bạn. Còn nếu mà bạn mua một cái chai hoàn toàn mới toanh luôn thì mình sẽ lắc đều và mình sẽ lại trích ra một phần để mình gầy mới cái phần men rượu nếp này, chứ không thì cái độ cồn của nó rất là mạnh, làm bánh ăn nó rất là đắng. Phương sẽ lấy 20g nước, cho vào 5g mật ong, khuấy đều. Thì Phương sẽ lấy cái phần rượu nếp makgeolli này là 80g. Các bạn nên lắc trước khi sử dụng nha, nó phải đều cái phần đục ở bên dưới và cái phần nước trong ở bên trên. Sau đó thì mình sẽ cho tiếp vào đây là 2 muỗng canh cơm, sẽ là khoảng 50g. Tỷ lệ cơm với lại rượu là 1:2. Cái phần này thì mình có thể dùng nếp hoặc các bạn dùng cơm ăn bình thường ở nhà cũng được. Phương sẽ khuấy đều, sau đó thì mình sẽ cho vào một cái keo đậy kín để nhiệt độ phòng khoảng 24 tiếng. Nhiệt độ phòng bên Phương hiện tại là 24-25 độ C. Nếu các bạn chưa có thời gian làm bánh thì cứ cất vào trong tủ lạnh được thêm 1-2 ngày nữa không sao. Phương sẽ xay nhuyễn cái hỗn hợp này cho nó thật là mịn trước khi mình làm bánh. Từ cái dung dịch này Phương chỉ dùng 50g. Chất lỏng cho vào công thức này là 200ml nước. Theo đúng như ở ngoài kinh doanh thì người ta chỉ dùng nước, nhưng để tăng thêm độ dinh dưỡng cho món bánh thì tất nhiên bạn có thể dùng sữa. Cái phần cơm rượu này mình dùng 50g, nhưng nếu các bạn thích cái nồng độ rượu nó nồng hơn một chút có thể dùng 100. Tất nhiên mình phải giảm lại cái lượng chất lỏng nước của công thức nha. Tiếp theo là cho vào một cái trứng gà. Trọng lượng trứng sau khi đã tách vỏ dao động từ 50 đến 55g. Khuấy đều. Món bánh này mình sẽ phải dùng men để tạo độ nở. Phương dùng men khô 3g. Nếu dùng muỗng phân lượng teaspoon thì bạn dùng 1/2 muỗng teaspoon, muỗng cà phê. Để có vị ngọt mình cho 30g đường. Phương dùng đường cát trắng. Và 3g muối. 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Cái này là không bắt buộc. Về thành phần bột khô thì mình dùng 250g bột làm bánh mì, có độ đạm trung bình từ 12 đến 13%. Ở Việt Nam còn gọi là bột số 13. Phương dùng thêm nữa là bột nở, 1 muỗng cà phê, 3g, baking powder. Trộn đều thành phần bột nở với bột mì trước, sau đó thì mình sẽ cho vào cái thố bột để mình nhồi. Phần bột tiếp theo, ngoài bột làm bánh mì thì mình sẽ cần có là bột nếp 40g, bột bắp. Cái này không phải là tinh bột bắp mà là bột bắp để nó có một cái màu vàng đẹp cho món bánh. Không có thì các bạn cho qua cái phần này và mình sử dụng thay thế bằng bột nếp. Bột khoai tây 20g. Phương quên quay cái phần này nên chỉ cho các bạn xem cái hình ảnh. Hỗn hợp này có một độ lỏng nên mình sẽ dùng cái bảng bẹt để mình quết bột chứ không phải là nhồi. Phương để máy chạy ở tốc độ trung bình trong vòng 4 đến 5 phút. Bột nó sẽ có độ quện, dẻo
Sau đó mình sẽ lấy ra và quết bằng tay như vậy chút xíu để tạo thêm độ cứng cáp cho mạng lưới gluten. Tuy rằng các bạn thấy là bột nó nhão, nhưng mà khi các bạn quện lại thì nó sẽ nằm trên cái cây quét bột của mình, chứ nó không có phải là nhão theo cái kiểu mà nhão nhoạc nha. Phương cho tiếp vào đây là 15 gram bơ, mình đã đun tan chảy cho nó mềm ra, cho vào quết tiếp khoảng chừng 1 phút nữa. Món bánh này cần thời gian ủ qua đêm hoặc ít nhất là 18 tiếng trong tủ lạnh thì bánh nó sẽ có độ dai dẻo hơn và thơm hơn. Trong khoảng thời gian 18 tiếng ủ tủ lạnh thì mình phải có một lần kéo gấp bột. Khoảng sau 12 tiếng, Phương sẽ lấy ra, lúc này bột đã nở gấp đôi. Tay Phương sẽ thoa dầu ăn để tránh chống dính. Mình sẽ kéo gấp giống như là mình làm cái món bánh mì sourdough các bạn. Luồn những ngón tay vào bên dưới và nâng cái phần hông lên. Kéo gấp 4 cạnh. Mình đậy nắp lại và tiếp tục ủ lạnh. Vậy là tổng thời gian ủ lạnh của Phương là 18 tiếng. Bột tiếp tục lại nở. Lúc này Phương sẽ cho 10 gram dầu ăn lên bề mặt bột. Dùng tay thoa, kéo gấp một lần cuối cùng trước khi mình đem bột đi chiên. Bột lúc này rất là dai dẻo và bóng mượt. Và nó còn rất là lạnh. Mình phải để nó ở nhiệt độ phòng khoảng 30 phút thì mình mới mang đi chiên nha các bạn. Trong thời gian 30 phút đó thì Phương sẽ chuẩn bị cái phần nhân đường. Người Hàn Quốc thì sử dụng đường đen, dark brown sugar. Cho công thức bột hôm nay thì mình dùng 100 gram đường, các loại hạt và đậu, mè cho vào. Tổng phân lượng là 20 gram. Các bạn dùng mè đen, dùng mè trắng, đậu phộng giả hoặc là hạt hướng dương. Hạt hướng dương thì nên rang cho nó thơm lên trước khi mình dùng nha. Nếu bạn chỉ dùng mè trắng cũng được. 1/2 muỗng cà phê bột quế 2 gram. Nhất định phải có bột quế để mới có cái mùi thơm đặc trưng của món bánh rán này. Một số miền vùng sẽ dùng bột đậu nành rang, nhưng mà nếu không có, bạn chỉ sử dụng bột mì cũng được. 10 gram, tỷ lệ so với lượng đường là 1:10. Lượng đường này mình nên cho vào máy xay cho nó nhuyễn, để đường khi mà mình chiên nó tan đều ra, chứ nó không có lợn cợn khi mà mình ăn. Hạt hướng dương nếu mà bạn dùng thì mình sẽ rang cho nó thơm và cho vào sau nha. Tiếp theo Phương sẽ nói về những cái dụng cụ mình dùng trong lúc chiên. Thì người Hàn Quốc sẽ có những cái dụng cụ mà họ chuyên dùng để làm bánh rán, để mình ép cái miếng bánh dẹp xuống cái chảo. Thì Phương dùng ở dụng cụ mà ở nhà mình có cái gì mình xài cái đó thôi. Một cái chén mà mình dùng cái đáy chén để mình đè xuống cũng được, hoặc là một cái sạn. Dầu ăn mình chỉ cho vừa đủ, khi mà cái lượng dầu nó lấp đầy cái chảo vừa đủ như vậy là được, không để dầu quá nhiều. Bây giờ mình sẽ quay lại với khối bột. Ngắt một phần bột như vậy. Một miếng bánh sẽ có bột dao động từ 70 đến 80 gram. Cái khó của cái món bánh này là cái thao tác gói cái miếng bột nó rất là mềm. Tay các bạn phải thoa dầu. Trên YouTube nếu các bạn xem sẽ thấy những người phụ nữ họ làm cái thao tác này rất là nhanh và rất là đẹp mắt luôn. Nhưng mà khi mình làm cái miếng bột thì nó mềm, và cái phần đường mình phải gói làm sao cho nó không có bị lủng lỗ và không bị rách ra ngoài. Cái này thì cần có chút xíu rèn luyện, làm nhiều lần thì sẽ quen tay. Phần mí bột khi các bạn túm lại sẽ cho vào bánh cho nó nằm ở bên dưới nha. Phương có sử dụng một cái khuôn hình tròn để mình muốn tạo cho cái bánh cái khuôn hình tròn, nhưng mà cái này là sai các bạn không nên bắt chước Phương, tại vì khi mình rút nó lên nó sẽ bị dính và bị rách lỗ và đường nó sẽ chảy ra ngoài. Bếp điện nhà Phương có 12 số thì mình sẽ chiên ở số 7. Nhiệt chiên phải thấp từ từ để giúp cho bánh nở ở bên trong chín, chứ không phải là bên ngoài nó vàng và bên trong thì bột nó sẽ còn sống. Sau khoảng 1 phút thì mình sẽ trở bánh. Vừa trở bánh sang mặt bên kia thì mình sẽ dùng dụng cụ mình ép miếng bánh cho nó dẹp xuống. Bánh khi chiên nó sẽ có xu hướng là nó phồng lên, cho nên mình sẽ ép dẹp. Vì nếu bánh không dẹp thì đường ở bên trong nó sẽ không được tan chảy. Và khi ăn bạn sẽ thấy còn cái lượng đường sống. Ngày nay thì ở Hàn Quốc họ biến tấu thêm một số cách bánh rán. Không có dùng đường mà dùng phô mai hoặc là nhân
thịt bò bulgogi dạng thịt băm hoặc là nhân đậu đỏ. Nhân đường là nhân theo vị truyền thống, các bạn cứ theo khẩu vị của mình có thể tự chế biến ra nhiều cái loại nhân khác nhau nếu các bạn có ý muốn kinh doanh. Đây là thành phẩm bánh nhân phô mai tan chảy mozzarella. Phương chia sẻ thêm cái hình ảnh mà có lần mình để ở nhiệt độ phòng và mình quên, mình ủ lố, sau đó mình đi ngủ trưa thì cái phần bột này nó đã nở quá nhiều và nó bị mềm. Khi tạo hình cho đường thì rất là khó khăn tại vì bột khá là nhão, nhưng mà khi chiên và ăn thì bánh rất là ngon và mềm. Nhưng hình dáng thì rất là khó khăn để tạo được một cái hình tròn quay á các bạn. Ở Hàn Quốc thì bán một cái bánh 80 gram khoảng là 2,5 đô một cái. Bạn nào chưa ăn món bánh này thì Phương sẽ diễn tả cho các bạn nghe ha. Bên ngoài nó sẽ giòn, bên trong thì nó mềm xốp, và thêm cái độ dai dai do trong đây mình có dùng bột nếp và bột khoai tây. Nó không có sượng, không có cứng. Độ ngọt nhìn nó như vậy chứ thực ra nó không ngọt, vì ở trong đây mình có pha thêm bột nếp rang và mè các loại, chứ không phải là 100% mình dùng đường, cho nên một số bạn nhìn thấy đường thì ngán, nhưng mà không có ngọt lắm đâu nha. Có một lần Phương làm và không có cho rượu nếp Makgeolli của Hàn Quốc, mình thay thế hoàn toàn bằng chất lỏng luôn, thì cái bánh làm ra vẫn được, ăn vẫn ngon các bạn, nhưng mà nó thiếu đi cái mùi đặc trưng của rượu nếp. Phương chưa có thử với rượu nếp Việt Nam, nhưng mà Phương nghĩ rằng nếu các bạn dùng cơm rượu nếp của người Việt mình á, mình lấy cái phần nước và phần cái luôn là khoảng 50 gram cho vào cái công thức này, Phương nghĩ là cũng sẽ rất là ngon, thơm và thành công. Hiện tại nhà Phương không có cơm rượu nên mình đáng tiếc là không có thử nghiệm cho các bạn xem để so sánh thành phẩm. Người Hàn Quốc cũng thường ăn cái món bánh này kèm với lại kem vani. Hôm nay nhà Phương không có kem vani mà kem Oreo thì cũng được. Đây là một cái món gọi là tráng miệng sau bữa cơm chiều. Phương chúc các bạn cũng làm thành công. Nếu bạn nào có làm món bánh này thì nhớ bình luận và cho Phương xin phản hồi nha. Đặc biệt là bạn nào dùng thử cái món này với cơm rượu Việt Nam. Phương ra video clip vào mỗi thứ 5 hàng tuần. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Bye bye.